Người xưa giảng, của cải chỉ là vật ngoài thân, khi sống không mang theo, lúc chết chẳng giữ được. Vậy mà biết bao người vẫn lao mình vào vòng tranh giành, đến mức trở thành nô lệ. Thử nhìn những con phố đông đúc, có bao nhiêu người không bị vật chất ràng buộc, có mấy ai giữ được lý trí để sống. Cuộc sống thực sự là hành trình để tìm về bản tính chân thật, nguyên sơ của con người. Phản bổn quy chân, quay về nguồn cội, tìm sự bình yên trong sâu thẳm mới là mục đích cuối cùng của đời người. Ai trong chúng ta cũng khát khao tìm về chân thiện mỹ, mong muốn bản thân và xã hội được bao trùm bởi sự thiện lương và chân thật. Nhưng làm thế nào để đạt được điều ấy? Phải chăng chỉ khi chúng ta không bị trói buộc bởi vật ngoài thân, không trở thành nô lệ cho danh lợi và dục vọng, thì mới có thể đạt được sự tự do thực sự? Dẫu thân xác còn ở cõi hồng trần, tâm hồn vẫn có thể ung dung giữa chốn tiên cảnh. Đạo lý này tuy đơn giản, lại sâu sắc vô cùng. Đời người, nhiều lúc chỉ khi đối diện với nghịch cảnh hay giờ phút cuối đời, con người mới nhận ra mình đã sống vì điều gì. Vợ chồng có thực sự là của bạn không? Không phải. Dẫu chung sống dưới một mái nhà, cùng chia ngọt sẻ bùi, sướng khổ có nhau, nhưng sau cùng vẫn đến lúc chia tay. Có thể đồng sinh, nhưng không thể đồng tử. Giấc mộng trăm năm sống đến bạc đầu cùng nhau chỉ là một nguyện ước mong manh. Con cái có thực sự là của bạn không? Cũng không. Dẫu rằng quan hệ huyết thống gắn kết cha mẹ và con cái thành một gia đình, nhưng đó chỉ là mối quan hệ tạm thời trong vòng đời ngắn ngủi. Bạn hy vọng chúng sẽ hiếu thảo, chăm sóc lẫn nhau, tạo nên niềm vui trong gia đình. Nhưng đến cuối cùng, khi bạn rời thế giới này, con cái cũng chỉ có thể tiễn biệt bạn mà không thể giữ bạn lại. Tiền tài có thực sự là của bạn không? Không phải. Dẫu bạn dốc hết sức lực để kiếm tiền, rồi lại vất vả tìm cách tiêu đi, tài khoản ngân hàng có dày bao nhiêu cũng chỉ là con số vô nghĩa. Khi bạn ra đi, tiền bạc vẫn chỉ là vật ngoài thân, sinh không mang đến, tử không mang đi. Nhà cửa, xe cộ có thực sự thuộc về bạn không? Cũng không. Dẫu bạn nỗ lực cả đời để có được chúng, nhưng khi bạn nhắm mắt xuôi tay, tất cả đều trở về với cát bụi, như thể bạn chưa từng sở hữu gì. Một ngày ngắn ngủi đến mức chưa kịp tận hưởng ánh sáng ban mai thì đã đến hoàng hôn. Một năm ngắn ngủi đến mức chưa kịp thưởng thức sắc xuân rực rỡ, đã phải đón sương thu lạnh lẽo. Cả một đời người, ngắn đến nỗi chưa kịp sống trọn những năm tháng đẹp nhất, đã thấy mái đầu điểm bạc, thân thể hao gầy. Vậy, rốt cuộc điều gì mới thực sự thuộc về bạn? Đó chính là tâm hồn bạn, cách bạn sống và những giá trị bạn để lại. Khi ta biết sống giản dị, buông bỏ những tham cầu, sống vì sự chân thành và thiện lương, thì ngay cả trong cõi đời hữu hạn, ta vẫn có thể chạm tới sự vô hạn của tâm linh. Sống như vậy, chẳng phải đã quay về với cội nguồn chân thật, một đời an nhiên, tự tại đó sao? Rốt cuộc, đời người sống vì điều gì? Người xưa thường nói, có lương thực ngàn gánh, cũng chỉ ăn 3 bữa mỗi ngày. Có căn nhà lớn 10 tầng, cũng chỉ ngủ ở một gian. Báu vật ngự trong xe, nhưng lòng vẫn nhiều phiền muộn. Quan cao chức trọng, cũng chỉ là đi làm hàng ngày. Vinh hoa phú quý thoáng qua như mây khói. Đời người tưởng dài, nhưng ngoảnh lại chỉ thấy ngắn ngủi. Giữa dòng chảy xô bồ của cuộc sống, bạn đã bao giờ nghiêm túc tự hỏi, mục đích đời người là gì? Vì điều gì mà sống? Suốt đời theo đuổi rốt cuộc để làm gì? Xưa có câu chuyện kể rằng, bên một làng chài ven biển, có 2 người đàn ông làm nghề đánh cá. Một người chăm chỉ, khéo léo và lanh lợi, người kia dường như chẳng mấy tập trung vào công việc. Người chăm chỉ đi biển từ sớm đến tối muộn, quanh năm không ngày nghỉ. Người lười biếng chỉ đánh đủ số cá cần dùng, rồi nghỉ ngơi trên bờ biển hoặc trở về vui chơi cùng gia đình. Một ngày, người lười biếng hỏi, vì sao ngày nào anh cũng bận rộn từ sáng đến tối như vậy? Người chăm chỉ trả lời, tôi muốn bắt được nhiều cá, bán lấy tiền để mua thuyền. Người lười biếng hỏi tiếp, mua thuyền xong anh sẽ làm gì? Người chăm chỉ đáp, tôi sẽ bắt được nhiều cá hơn, kiếm nhiều tiền hơn, rồi mua thuyền lớn hơn. Người lười biếng lại hỏi, có thuyền lớn rồi thì anh sẽ làm gì? Người chăm chỉ đáp đầy hào hứng, sau đó tôi sẽ nghỉ ngơi, nằm dài trên bãi biển, phơi nắng, nghe tiếng sóng biển. Nghe vậy, người lười biếng mỉm cười, hiện tại, mỗi ngày tôi đâu phải đang nằm phơi nắng và nghe tiếng sóng biển đó sao? Người chăm chỉ nghe xong, trầm ngâm suy nghĩ, không nói thêm lời nào. Câu chuyện thoạt nghe tưởng như tiêu cực, nhưng ẩn chứa một đạo lý sâu sắc. Rốt cuộc, mục đích đời người là gì? Chúng ta muốn sống như thế nào? Người chăm chỉ bận rộn cả đời,
cuối cùng chỉ mong được hưởng những gì mà người lười biếng đã có sẵn. Phải chăng sự chăm chỉ ấy là một dạng sống mù quáng? Và phải chăng đó là điều đáng thương? Trong cuộc sống, có nhiều lúc chúng ta cũng đang sống một cách mù quáng vì danh vọng, lợi ích, tình yêu, vật chất, thậm chí chỉ để thỏa mãn một ý niệm mà không dừng lại suy nghĩ xem tất cả những điều đó rốt cuộc có ý nghĩa gì đối với thân tâm mình. Thế giới hiện đại đầy rẫy sự xa hoa, nhưng cũng vì vậy mà con người dễ dàng trở thành nô lệ cho vật chất, xe cộ, nhà cửa, sắc đẹp, quyền lực, khiến không ít người đánh mất bản thân. Tuổi già, cái chặng cuối của cuộc đời, luôn đến quá nhanh, và thường thì khi ta hiểu ra giá trị của nó, mọi thứ đã quá muộn. Chính vì thế, trong từng khoảnh khắc của cuộc sống, chúng ta cần học cách trân trọng những mối tình cảm thiêng liêng, tình thân, tình bạn, tình đồng nghiệp, tình huynh đệ, hay thậm chí là sự gắn bó giản dị với thiên nhiên và cuộc sống quanh mình. Một khi những điều ấy đã trôi qua, đôi khi sẽ chẳng thể gặp lại lần nữa. Sau 20 tuổi, đất khách và quê nhà dường như chẳng khác biệt, bởi tuổi trẻ đủ sức thích nghi với bất kỳ nơi đâu. Sau 30 tuổi, ngày và đêm cũng chẳng còn khác nhau, vì mấy đêm mất ngủ cũng chẳng khiến ta bận lòng. Sau 40 tuổi, học vấn cao hay thấp hóa ra không còn quan trọng, bởi đời thực đôi khi người ít học lại kiếm tiền nhiều hơn. Sau 50 tuổi, đẹp hay xấu cũng chỉ là chuyện phù phiếm, bởi tàn nhang và nếp nhăn đã bắt đầu khắc lên khuôn mặt tất cả. Sau 60 tuổi, quan lớn hay quan bé cũng giống nhau, bởi khi nghỉ hưu, tất cả đều chung một vị trí. Sau 70 tuổi, nhà to hay nhỏ đều không quan trọng, vì xương khớp thoái hóa chẳng cho phép ta đi hết không gian mình mong muốn. Sau 80 tuổi, tiền nhiều hay ít chẳng còn ý nghĩa, bởi chẳng tiêu được là bao. Sau 90 tuổi, nam hay nữ cũng chẳng khác gì nhau, vì đôi chân đều đã run rẩy, không còn vững vàng. Và sau 100 tuổi, giàu hay nghèo, đẹp hay xấu, tất cả đều nằm chung dưới lòng đất, hóa thành những bộ xương vô tri vô giác. Nếu những bộ xương ấy thức dậy được, liệu chúng sẽ làm gì? Có lẽ, chúng sẽ hỏi, chúng ta đã sống trên thế gian này để làm gì? Theo lẽ thường tình, kém sáng suốt, người ta tin rằng mình đến trần gian này để tận hưởng thực phẩm, của cải, quyền lực, tình yêu, gia đình. Nhưng sau tất cả, ta chỉ ra đi, để lại buổi tiệc đời cho những người đến sau, mang theo chẳng được gì. Trong hành trình tìm kiếm và hưởng thụ ấy, ta gây đau khổ cho người khác, tàn phá thiên nhiên, bào mòn cả nhân tính của chính mình. Những ham muốn vô độ dẫn đến tranh giành, chiếm đoạt, bám giữ và tiêu thụ, mà chẳng mấy khi suy nghĩ đến hệ quả. Ngược lại, có những người sống co rút, chẳng muốn sáng tạo hay đóng góp gì. Họ như những con ong không chịu rời tổ, không hút mật, không thụ phấn, cũng chẳng làm ra mật ngọt để cống hiến. Nhưng cuộc sống không phải là để lười nhác hay trốn tránh. Người sống mù quáng chỉ biết chiếm đoạt, bất kể người khác hay thiên nhiên, sẽ tự gieo vào đời mình năm độc: tham, sân, si, kiêu căng và tà kiến. Những độc tố này không chỉ làm ô nhiễm tâm hồn, mà còn khiến cuộc sống trở nên nặng nề, tù túng. Người tham lam giống như một con ong chỉ muốn chiếm giữ mọi thứ. Trong hành động ích kỷ ấy, nó phá hoại những bông hoa mà lẽ ra sẽ nở rộ, làm tổn thương chính đôi cánh của mình, bị dính đầy phấn nhựa đến mức không thể bay. Cuối cùng, nó chỉ biết bò lẩn quẩn, chờ chết trong sự kiệt quệ. Vậy chúng ta sống vì điều gì? Sống không phải để chiếm giữ, mà để cống hiến. Không phải để phá hoại, mà để xây dựng. Như con ong chăm chỉ hút mật, không chỉ làm ra mùa mật ngọt, mà còn giúp muôn hoa được thụ phấn, làm xanh tươi cả thế gian. Người sống với sự sáng suốt và thiện lương sẽ biết buông bỏ những gì không thuộc về mình, biết trân trọng từng khoảnh khắc, từng mối duyên lành, từng nét đẹp của đời sống, để đến cuối cùng, khi từ giã cõi đời, tâm hồn vẫn nhẹ nhõm như làn gió xuân. Nắm lấy, hành động tưởng chừng đơn giản nhưng lại là gốc rễ của biết bao phiền não trong đời sống con người. Ngay từ khi còn nhỏ, khi chưa biết đi, chúng ta đã vươn tay để nắm lấy những thứ trước mặt. Nếu nắm được, bản năng sẽ đưa vào miệng, như một sự chiếm hữu đầu đời. Lớn lên, bản năng ấy không mất đi, mà càng được mở rộng. Ta nắm bắt không chỉ đồ vật, mà cả con người, tình cảm, quyền lực và những gì ta xem là thuộc về mình. Cuộc sống trưởng thành vẫn xoay quanh vòng xoáy nắm lấy vợ, lấy chồng, lấy danh vọng, lấy của cải. Chúng ta đo lường thế giới qua những gì mình sở hữu và gọi chúng là của tôi. Nhưng ít ai nhận ra rằng, chính hành động nắm lấy ấy đã tạo nên giới hạn cho chính mình. Ngay cả những thứ tưởng chừng như lớn lao,
như một quốc gia cũng không thoát khỏi sự bó buộc của biên giới. Khi hai quốc gia cùng muốn nắm giữ một vùng đất, nếu không ai chịu buông, chiến tranh là điều tất yếu. Nắm lấy không chỉ là một thói quen, mà còn là nghiệp lực sâu nặng của con người. Nó không chỉ trói buộc bàn tay, mà còn trói buộc tâm thức. Càng cố gắng nắm giữ, tâm ta càng lệ thuộc vào đối tượng mà ta bám víu. Thay vì làm chủ, ta lại bị sở hữu bởi chính những thứ mà mình nghĩ là thuộc về mình. Càng nắm giữ nhiều, sự lệ thuộc càng sâu, phiền não càng lớn. Thật ra, những gì chúng ta cố gắng nắm lấy trong cuộc đời này, từ tài sản, danh vọng, đến tình cảm, đều chỉ là những thứ mượn tạm. Ngay cả khi chúng ta dày công tạo ra chúng vẫn không hoàn toàn thuộc về mình. Tất cả chỉ là những món đồ thuê mướn, những thứ gửi gắm trong khoảng thời gian hữu hạn. Và khi ta rời khỏi thế gian này, chẳng một thứ gì có thể mang theo. Nhưng bi kịch không dừng lại ở đó. Trong hành trình tìm kiếm và củng cố cái của tôi, chúng ta cũng đồng thời củng cố cái tôi. Và chính cái tôi, cái bản ngã phồng to ấy, là nguồn cội của mọi phiền muộn. Cái tôi càng lớn, tổn thương càng nhiều. Cái tôi càng sâu, thất vọng càng lớn. Khi mọi thứ ta nắm lấy không như ý, ta thấy đời sống chỉ toàn thất bại. Khi những thứ ta yêu quý rời xa, ta đau đớn tột cùng. Nhưng buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ tất cả hay trở nên trống rỗng. Buông bỏ không phải là không có gì, mà là không bị sở hữu bởi bất cứ thứ gì. Khi ta không nắm giữ, ta sẽ thấy mọi thứ xung quanh mình vẫn tồn tại một cách tự nhiên, mà không cần sự chiếm hữu. Hãy thử tưởng tượng, một bàn tay không cố nắm chặt sẽ tràn đầy tự do để đón nhận. Một trái tim không còn bám víu sẽ nhẹ nhàng mà rộng mở. Khi không còn trói buộc bởi những gì ta gọi là của mình, tâm hồn sẽ được giải thoát khỏi phiền não, tìm về trạng thái thanh tịnh và an nhiên. Buông bỏ không phải là mất mát, đó là cách để tìm thấy chính mình, vượt qua sự hạn hẹp của cái tôi, và chạm tới một đời sống tự tại, thảnh thơi, và thực sự ý nghĩa. Khi không nắm giữ, chính là lúc ta có tất cả. Cuộc đời vốn dĩ không phải là nơi để chiếm hữu hay bám víu. Hãy hình dung rằng bạn đang cầm một chiếc ly để uống nước. Bạn giữ nó trên tay, nhưng không bám chặt. Nếu lỡ tay làm vỡ, bạn không nổi giận, không bực tức, bởi bạn đã tự do với chiếc ly đó. Cũng như vậy, chúng ta có thể sử dụng những của cải vật chất của trần gian, nhưng nếu tâm thức không bám chấp, không cố định, thì ta sẽ không bị trói buộc và không khổ đau. Thế giới này, thay vì là gánh nặng hay sự cầm tù, sẽ trở thành một môi trường để trí tuệ nảy nở. Sự tự do thật sự nằm ở chỗ không bám víu. Ta vẫn sống, vẫn cảm nhận, vẫn sử dụng mọi thứ, nhưng tâm thức không gắn chặt vào chúng. Điều này mang đến một sự bình yên sâu sắc. Hãy tự nhìn lại, chúng ta đã phá hủy bao nhiêu đóa hoa của tình bạn, tình gia đình, tình người, và cả những mối quan hệ với tự nhiên, chỉ vì những mong muốn chiếm đoạt, tranh giành, hoặc hưởng thụ cho riêng mình. Mỗi hành động bám víu và chiếm hữu đều mang theo hậu quả, tổn thương, đổ vỡ và khổ đau. Người sáng suốt đến với đời không để chiếm hữu, mà để học hỏi và cống hiến. Họ không phá hoại hay bóc lột, mà giống như con ong hút mật, lấy tinh chất từ đời sống để làm mật ngọt mà không làm tổn thương đến đóa hoa. Sống như vậy không chỉ là biểu hiện của trí tuệ, mà còn là sự hòa hợp tuyệt đối với vạn vật. Trí tuệ chân thật không nằm ở sự tích lũy hay chiếm giữ, mà ở khả năng buông bỏ. Chính sự không bám víu ấy mang đến tự do và an vui, một điều nghịch lý mà đời thường khó nhận ra. Người có trí tuệ không làm xáo trộn, không gây tổn hại, không chiếm hữu, mà vẫn giữ được bản tính nguyên sơ và giá trị cao quý nhất của đời sống. Trí tuệ là cánh cửa mở ra tự do, dẫn dắt con người đi qua cuộc đời mà không lấy gì, không bỏ gì, không tranh chấp hay đụng chạm. Người ấy sống như đi qua rừng mà không động đến cành lá, qua nước mà không làm dậy sóng. Nhưng trí tuệ thôi chưa đủ. Người sáng suốt còn cần một chân thứ hai để bước đi, từ bi. Từ bi là tâm thái của hòa bình, không muốn làm tổn hại bất kỳ ai, luôn mong muốn tất cả đều được an vui, hạnh phúc. Người có từ bi không chỉ mong cho người khác và muôn loài thoát khỏi khổ đau, mà còn hành động để biến điều đó thành hiện thực. Từ bi biến cuộc đời người ấy thành một dòng suối ngọt lành, mang đến hạnh phúc và an lạc cho tất cả. Khi trí tuệ và từ bi kết hợp, cuộc đời sẽ trở nên trọn vẹn. Trí tuệ giúp ta tự do, từ bi giúp ta trải rộng yêu thương. Càng không bám víu, tâm hồn càng thanh thản, nhẹ nhàng. Càng có lòng từ bi, đời sống càng tràn ngập hạnh phúc và hòa điệu với vũ trụ. Người ấy không chỉ sống cho chính mình,
mà còn làm đẹp thêm cho thế gian một đời sống ý nghĩa, tự tại và đầy tình yêu thương. Thế giới này chính là môi trường của tự do và hạnh phúc. Nó không phải nơi để ta bị ràng buộc bởi những gánh nặng hay đau khổ, mà là hành trình để mỗi người khám phá tự do nội tại và niềm vui sống. Để đạt được điều đó, có những bài học trong cuộc sống mà chúng ta nên lĩnh hội càng sớm càng tốt. Những bài học này không chỉ giúp ta đối mặt với thử thách, mà còn mang lại một cuộc đời ý nghĩa và trọn vẹn hơn. Bài học thứ nhất, sự tha thứ. Tha thứ không chỉ là một hành động nhân từ, mà còn là sức mạnh giải phóng chính bạn. Khi ôm giữ những oán hận, giận dữ hay tổn thương từ quá khứ, trái tim và tâm trí của bạn bị đè nặng. Những cảm xúc tiêu cực ấy không chỉ làm tổn hại tinh thần, mà còn ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất. Tha thứ không có nghĩa là quên đi hay dung thứ cho những sai lầm, mà là buông bỏ gánh nặng cay đắng để tìm thấy sự bình an. Khi tha thứ, bạn không chỉ giải thoát người khác mà còn giải phóng chính mình. Đó là một bước tiến giúp bạn bước qua quá khứ và sống với tâm trí sáng tỏ hơn, nhẹ nhõm hơn. Bài học thứ hai, chịu trách nhiệm với bản thân. Cuộc sống của bạn, thành công hay thất bại, đều nằm trong tay bạn. Chờ đợi người khác đến giúp đỡ hoặc đổ lỗi cho hoàn cảnh chỉ khiến bạn trở nên yếu đuối. Hãy nhận ra rằng bạn chính là người chịu trách nhiệm cho hạnh phúc của mình. Điều này không có nghĩa bạn phải tự mình đối mặt với mọi khó khăn, mà là chủ động trong việc tìm kiếm giải pháp, nắm lấy cơ hội và hướng đến những điều tốt đẹp. Khi bạn chịu trách nhiệm với bản thân, bạn mở ra cánh cửa để thay đổi hoàn cảnh, giải quyết vấn đề và theo đuổi ước mơ. Sự hỗ trợ từ người khác rất quý giá, nhưng sự lãnh đạo cuộc đời bạn phải xuất phát từ chính bạn. Bài học thứ ba, sự tò mò. Tò mò chính là chìa khóa mở ra cánh cửa của khám phá và học hỏi. Khi bạn nhìn cuộc sống bằng đôi mắt tò mò, thế giới trở nên rộng lớn và đầy những điều kỳ thú. Tò mò giúp bạn không ngừng đặt câu hỏi, tìm kiếm câu trả lời và mở rộng tầm hiểu biết. Đừng ngại ngần thử sức với những điều mới mẻ. Chính sự tò mò sẽ giúp bạn duy trì động lực, tập trung và nhận ra những cơ hội tiềm ẩn. Những trải nghiệm mà sự tò mò mang lại không chỉ làm phong phú cuộc sống, mà còn trang bị cho bạn kiến thức và sự linh hoạt để đạt được điều mình mong muốn. Bài học thứ tư, dám khác biệt. Sống một cuộc đời ý nghĩa không thể đến từ việc chỉ đi theo đám đông. Dám khác biệt là bài học về lòng can đảm, sự tự tin và khả năng suy nghĩ độc lập. Đừng để cảm giác an toàn hay áp lực từ xã hội khiến bạn từ bỏ ý kiến cá nhân. Hãy đưa ra những lựa chọn dựa trên chính giá trị và khát vọng của bạn. Đi trên con đường của riêng mình có thể khó khăn, nhưng sự tự do và thỏa mãn từ việc sống đích thực sẽ là điều quý giá nhất. Sự khác biệt không chỉ mang lại thành công, mà còn giúp bạn cảm nhận sâu sắc giá trị cuộc sống. Hành trình cuộc đời không phải là để tích lũy, mà là để trải nghiệm. Tha thứ giúp ta buông bỏ quá khứ. Chịu trách nhiệm giúp ta làm chủ hiện tại. Tò mò mở ra tương lai, và dám khác biệt giúp ta sống đúng với chính mình. Khi hiểu và áp dụng những bài học này, thế giới sẽ trở thành một môi trường để bạn hành hương trong tự do và hạnh phúc, một hành trình đáng sống trọn vẹn và đầy ý nghĩa. Bài học thứ 5, hãy tử tế với chính mình. Tử tế với bản thân là bài học quan trọng mà đôi khi chúng ta lại quên mất. Chúng ta thường là người phê bình chính mình khắt khe nhất, nhưng hãy nhớ rằng bạn cũng xứng đáng được yêu thương và đối xử bằng lòng trắc ẩn. Đừng chỉ tập trung vào những sai lầm hay khuyết điểm, mà hãy ăn mừng cả những thành công nhỏ bé. Hãy tha thứ cho bản thân khi mắc lỗi và chấp nhận cả những đặc điểm chưa hoàn hảo của mình. Đối xử với bản thân như cách bạn đối xử với một người bạn thân, bằng sự hiểu biết, dịu dàng và động viên, sẽ giúp bạn xây dựng một cuộc sống nhẹ nhàng và ý nghĩa hơn. Bài học thứ 6, quan điểm tích cực về tiền bạc. Tiền bạc không phải là nguồn gốc của mọi tội lỗi. Nó chỉ là một công cụ, và ý nghĩa của nó phụ thuộc vào cách chúng ta sử dụng. Hãy xem tiền như một nguồn lực để đạt được mục tiêu, để hỗ trợ những người xung quanh, chứ không phải là mục tiêu duy nhất của cuộc đời. Học cách quản lý tài chính khôn ngoan là quan trọng, nhưng đừng để tiền bạc định nghĩa giá trị của bạn. Hãy nhớ rằng, những mối quan hệ chân thành, sự phát triển cá nhân và niềm vui từ việc đóng góp cho người khác thường mang lại cảm giác thỏa mãn sâu sắc hơn bất cứ giá trị vật chất nào. Bài học thứ 7, cuộc sống thứ hai. Khổng Tử từng nói, chúng ta ai cũng có hai cuộc đời, và cuộc đời thứ hai bắt đầu khi bạn nhận ra rằng mình chỉ có duy nhất một cuộc đời để sống. Đây là khoảnh khắc thức tỉnh, khi bạn hiểu rằng thời gian là hữu hạn và cuộc đời này quý giá biết bao. Cuộc sống đầu tiên có thể trôi qua trong chế độ tự động, nhưng khi bạn nhận ra ý nghĩa thực sự của thời gian,
bạn sẽ bắt đầu sống có ý thức hơn, với những lựa chọn phản ánh mong muốn sâu sắc nhất. Không bao giờ là quá muộn để bắt đầu cuộc sống thứ hai. Bài học thứ 8, hãy học từ thất bại. Thất bại không phải là kết thúc, mà là một phần tự nhiên của cuộc sống. Thay vì sợ hãi, hãy nhìn nhận thất bại như một cơ hội để học hỏi và trưởng thành. Mỗi lần vấp ngã là một bước tiến gần hơn đến thành công. Đừng ngại thử, bởi chỉ qua trải nghiệm và đối mặt với thất bại, bạn mới thực sự thấu hiểu bản thân và thế giới xung quanh. Bài học thứ 9, hãy biết lắng nghe. Lắng nghe không chỉ là để hiểu, mà còn là để cảm thông. Khi bạn thực sự lắng nghe người khác, bạn không chỉ học được từ họ mà còn xây dựng được những mối quan hệ bền vững. Hãy lắng nghe bằng cả trái tim, bởi điều này không chỉ làm giàu cho tâm hồn bạn, mà còn mang lại sự gần gũi và tin cậy trong những mối quan hệ. Bài học thứ 10, biết đủ là hạnh phúc. Hạnh phúc không nằm ở việc sở hữu mọi thứ, mà ở chỗ biết đủ. Không phải mọi thứ đều cần phải hoàn hảo hay xa hoa. Sự đơn giản và lòng biết ơn những gì mình có chính là chìa khóa của sự bình yên nội tại. Hãy sống chậm lại, tận hưởng từng khoảnh khắc nhỏ bé và trân trọng những gì bạn đang có. Bài học thứ 11, đừng để quá khứ định hình tương lai. Quá khứ là điều không thể thay đổi, nhưng cách bạn phản ứng với nó có thể quyết định tương lai. Hãy buông bỏ những tổn thương, thất bại trong quá khứ để tiến về phía trước với tâm thế nhẹ nhàng. Sống cho hiện tại và xây dựng tương lai bằng những lựa chọn sáng suốt. Bài học thứ 12, sự chân thành luôn có giá trị. Trong một thế giới phức tạp, sự chân thành là ánh sáng dẫn lối. Hãy trung thực với bản thân và với người khác. Sự chân thành không chỉ giúp bạn sống đúng với giá trị của mình, mà còn xây dựng niềm tin và tình cảm bền vững với mọi người xung quanh. Bài học thứ 13, kiên nhẫn là sức mạnh. Những điều tốt đẹp thường đến với những người biết chờ đợi. Kiên nhẫn không chỉ giúp bạn đạt được mục tiêu, mà còn mang lại sự bình an trong tâm hồn. Cuộc sống không phải là một cuộc đua, mà là một hành trình cần sự bền bỉ, thấu hiểu và lắng nghe chính mình. Hãy xem thế giới này là môi trường của tự do và hạnh phúc. Những bài học trên không chỉ giúp bạn vượt qua thử thách, mà còn hướng dẫn bạn sống một cuộc đời trọn vẹn. Tha thứ, trách nhiệm, tò mò, lòng tử tế, trí tuệ và từ bi là những cánh cửa mở ra sự tự do thực sự. Hãy bước qua chúng với trái tim rộng mở và tinh thần vững vàng, vì bạn xứng đáng với một cuộc đời đầy ý nghĩa và niềm vui. Bài học, lòng biết ơn và tình yêu cuộc sống. 1. Hãy biết ơn. Biết ơn là cánh cửa mở ra một cuộc đời trọn vẹn. Khi bạn biết ơn những gì mình có và những người xung quanh, bạn sẽ nhìn cuộc sống với đôi mắt tích cực hơn. Lòng biết ơn giúp bạn trân trọng những điều đơn giản, từ một buổi sáng yên bình, một bữa ăn ngon, đến sự hiện diện của những người thân yêu. Biết ơn không chỉ là chìa khóa của hạnh phúc, mà còn là cách để nuôi dưỡng tâm hồn và làm giàu cho cuộc sống. 2. Sống với niềm đam mê. Hãy để đam mê dẫn lối. Khi bạn làm điều gì đó với tất cả trái tim, bạn sẽ không cảm thấy mệt mỏi, mà ngược lại, sẽ tìm thấy niềm vui và ý nghĩa trong công việc. Đam mê giúp bạn vượt qua những thử thách, làm mọi thứ bằng sự tận tâm và luôn cảm nhận được giá trị của những gì mình đang làm. 3. Đừng so sánh mình với người khác. Mỗi người là một hành trình riêng, có những thử thách và mục tiêu khác nhau. So sánh chỉ làm bạn mệt mỏi và mất đi sự tập trung vào bản thân. Hãy dành năng lượng để phát triển chính mình, từng bước tiến về phía trước theo cách của riêng bạn. 4. Hãy dũng cảm đối mặt với thử thách. Cuộc sống không bao giờ dễ dàng, nhưng chính những thử thách lại là cơ hội để bạn trưởng thành. Mỗi lần vượt qua khó khăn, bạn sẽ trở nên mạnh mẽ hơn. Đừng ngại thay đổi, bởi thay đổi là một phần tất yếu của cuộc sống. Hãy đón nhận nó như một cơ hội mới để khám phá và phát triển. 5. Sống với lòng trắc ẩn. Hãy đặt mình vào vị trí của người khác để hiểu và chia sẻ cảm xúc của họ. Lòng trắc ẩn không chỉ làm cho thế giới quanh bạn trở nên tốt đẹp hơn, mà còn làm phong phú tâm hồn bạn. Một chút đồng cảm có thể mang lại niềm vui và hàn gắn những khoảng cách trong các mối quan hệ. 6. Hãy cười nhiều hơn. Tiếng cười là liều thuốc kỳ diệu. Nó không chỉ chữa lành tâm hồn bạn, mà còn là cách dễ dàng nhất để kết nối với mọi người. Một nụ cười chân thành có thể làm sáng bừng ngày của ai đó, lan tỏa sự tích cực và gắn kết trái tim. 7. Dành thời gian cho bản thân. Giữa guồng quay bận rộn của cuộc sống, đừng quên chăm sóc chính mình. Hãy dành thời gian nghỉ ngơi, làm những điều mình yêu thích để tái tạo năng lượng và nuôi dưỡng tâm hồn. Bản thân bạn cũng xứng đáng được yêu thương và chăm sóc. 8. Đừng ngừng học hỏi.
Cuộc sống là một hành trình học tập không ngừng. Mỗi ngày đều mang đến những bài học mới, và ai cũng có điều gì đó để bạn học hỏi. Hãy mở lòng, lắng nghe và không ngừng tìm kiếm tri thức. Sự khiêm tốn sẽ giúp bạn trở nên đáng kính và tiếp tục phát triển. 9. Giữ tâm hồn trẻ trung. Tuổi tác không phải là rào cản của niềm vui. Đừng để những con số làm bạn mất đi sự nhiệt huyết và khát khao khám phá. Hãy duy trì sự tò mò, mở lòng với những trải nghiệm mới và luôn sống với tinh thần trẻ trung. 10. Tình yêu thương là tất cả. Tình yêu thương không chỉ làm cuộc sống ý nghĩa mà còn là nguồn năng lượng vô tận. Hãy yêu thương và quan tâm đến những người xung quanh, từ gia đình, bạn bè đến những người xa lạ. Yêu thương mang lại sự viên mãn và hạnh phúc thật sự. 11. Sống cho hiện tại. Hiện tại là tất cả những gì bạn có. Đừng để quá khứ cản bước hoặc tương lai làm bạn lo âu. Hãy sống hết mình cho từng khoảnh khắc, trân trọng những điều đang hiện hữu. Mỗi ngày là một cơ hội để yêu thương và tận hưởng. 12. Biết ơn những điều nhỏ nhặt. Hạnh phúc không chỉ đến từ những thành công lớn lao, mà còn từ những điều nhỏ bé, giản dị. Một bữa cơm quây quần, một cái ôm ấm áp, hay chỉ là một ngày không có gì xảy ra, tất cả đều đáng để bạn biết ơn. 13. Tự tha thứ cho mình. Ai cũng có lúc mắc sai lầm, nhưng quan trọng là bạn học được gì từ chúng. Tự tha thứ không phải là lãng quên, mà là buông bỏ gánh nặng để bước tiếp. Hãy nhẹ nhàng với chính mình và cho bản thân cơ hội làm lại từ đầu. Chăm sóc sức khỏe là nền tảng cho mọi điều trong cuộc sống. Sức khỏe chính là tài sản quý giá nhất mà bạn có. Hãy ăn uống lành mạnh, tập thể dục đều đặn và nghỉ ngơi đủ để giữ cho cơ thể và tâm trí luôn khỏe mạnh. Đừng bao giờ xem nhẹ giá trị của sức khỏe, vì chỉ khi có nó, bạn mới đủ sức lực và tinh thần để thực hiện những mục tiêu của mình. Biết nói không là một kỹ năng quan trọng để bảo vệ năng lượng và thời gian của chính mình. Đừng cố gắng làm hài lòng tất cả mọi người. Hãy đặt ra giới hạn và dành sự tập trung cho những gì thực sự quan trọng với bạn. Kết nối với thiên nhiên cũng là cách để tái tạo năng lượng. Một chút thời gian hòa mình vào cây cỏ, không khí trong lành và vẻ đẹp của thiên nhiên sẽ giúp bạn tìm lại sự cân bằng và cảm giác yên bình trong tâm hồn. Học cách buông bỏ là điều không thể thiếu. Có những điều trong cuộc sống không thuộc về bạn, dù bạn có cố gắng đến đâu. Thay vì níu giữ, hãy buông bỏ những điều không thể thay đổi và tập trung vào những điều tích cực hơn. Điều này sẽ giúp bạn sống nhẹ nhàng và thanh thản hơn. Hãy giúp đỡ người khác bằng cả lòng nhân ái. Một hành động nhỏ bé cũng có thể thay đổi cả cuộc đời của ai đó. Sống với lòng nhân ái không chỉ mang lại niềm vui cho người khác mà còn làm phong phú thêm tâm hồn của bạn. Bên cạnh đó, hãy làm những điều bạn yêu thích, dù là công việc hay sở thích cá nhân. Những điều bạn đam mê sẽ mang lại niềm vui, sự thỏa mãn và cảm giác sống trọn vẹn. Thái độ lạc quan là chìa khóa để vượt qua những khó khăn trong cuộc sống. Thay vì tập trung vào những trở ngại, hãy nhìn thấy cơ hội trong thử thách và tận hưởng hành trình của mình. Hãy học cách sống đơn giản, loại bỏ những thứ không cần thiết và tập trung vào những điều thực sự quan trọng. Sự đơn giản mang lại bình an và niềm vui bền vững. Lắng nghe cảm xúc của chính mình là cách để bạn hiểu rõ bản thân hơn. Cơ thể và tâm trí luôn gửi những tín hiệu quan trọng. Hãy chú ý đến chúng để chăm sóc bản thân một cách toàn diện cả về thể chất lẫn tinh thần. Đừng đánh giá người khác quá nhanh, bởi mỗi người đều có câu chuyện riêng và không ai hoàn hảo. Hãy sống với lòng khoan dung và tôn trọng sự khác biệt. Tin vào trực giác của mình, bởi đôi khi trực giác dẫn dắt bạn đến những quyết định đúng đắn mà lý trí không thể giải thích. Sống với lòng biết ơn cũng là cách để bạn trân trọng cuộc sống. Hãy biết ơn những gì mình có và những người xung quanh, vì lòng biết ơn giúp bạn nhìn cuộc đời với ánh mắt tích cực và hạnh phúc hơn. Đừng để lo lắng kiểm soát bạn. Lo lắng về tương lai hay hối tiếc về quá khứ sẽ chỉ làm mất đi niềm vui hiện tại. Hãy sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc và đón nhận cuộc sống như nó vốn là. Yêu thương và chấp nhận bản thân chính là bước đầu tiên để bạn có thể yêu thương người khác. Hãy tha thứ cho những sai lầm của chính mình, vì điều đó giúp bạn nhẹ lòng và tiếp tục tiến về phía trước. Đừng sợ sự cô đơn. Đôi khi, cô đơn là khoảng thời gian quý giá để bạn khám phá bản thân và tìm thấy sự bình an nội tại. Giữ niềm tin vào điều tốt đẹp trong cuộc sống, vì niềm tin sẽ dẫn lối bạn vượt qua những thử thách và khó khăn. Đừng quên trân trọng gia đình, nơi bạn luôn có thể trở về sau mọi dông bão. Tình yêu và sự hỗ trợ từ gia đình là nền tảng vững chắc giúp bạn vượt qua mọi thử thách và vươn lên trong cuộc sống. Cuộc sống sẽ ý nghĩa hơn khi bạn biết trân trọng sức khỏe,
buông bỏ những điều không cần thiết và sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. Hãy yêu thương bản thân, giữ niềm tin vào điều tốt đẹp và lan tỏa tình yêu thương đến những người xung quanh. Đây chính là cách để bạn sống một cuộc đời hạnh phúc và trọn vẹn. Những bài học sâu sắc về cách sống ý nghĩa và bình an. Hãy biết giữ sự khiêm nhường trước đấng tạo hóa. Người xưa có câu, làm giàu thường khó giữ nhân đức. Điều này vẫn đúng, đặc biệt trong xã hội hiện nay. Người xưa làm giàu bằng cách chân chính, chỉ mong có được cuộc sống đủ ăn, đủ mặc, không cần tranh đua hơn thua. Nếu ai đó đến với bạn chỉ vì sự giàu có, hãy cảnh giác, bởi tai họa có thể đang rình rập ngay gần. Sự ganh đua mù quáng thường mang đến mất mát nhiều hơn là thành công. Biết thua đúng lúc để thắng cả đời. Trong tranh luận hay bất kỳ mối quan hệ nào, không nhất thiết phải thắng mãi. Có những lúc giả thua để giữ lợi ích chung là một cách buông bỏ đầy trí tuệ. Sự nhún nhường đúng lúc thể hiện bạn là người hiểu đạo lý, không cố chấp tranh giành những điều nhỏ nhặt. Chịu thiệt đôi khi là phúc. Hầu hết mọi người đều muốn chiếm phần lợi, nhưng ít ai hiểu rằng chịu thiệt là một bài học quý giá. Tất nhiên, cần phân biệt giữa chịu thiệt và bị lừa đảo. Dù có bị lừa, hãy tin tưởng vào quy luật tự nhiên và xã hội. Mọi sự sẽ tự cân bằng. Đừng để tâm đến việc trả thù hay oán hận, vì điều đó chỉ khiến bạn thêm mệt mỏi. Đừng ham muốn hưởng thụ quá mức. Sự hưởng thụ thái quá dễ làm tâm hồn bạn trở nên yếu đuối. Chỉ qua những khó khăn, thử thách, con người mới rèn luyện được ý chí và trưởng thành. Cuộc sống không phải là chuỗi ngày để nuông chiều dục vọng, mà là hành trình rèn luyện và tìm kiếm giá trị đích thực. Bình thường chính là hạnh phúc. Người ta thường cố gắng mua danh chuộc tiếng để đạt được sự chú ý hoặc sự ngưỡng mộ. Nhưng điều đó chỉ khiến bạn kiệt quệ cả thể xác lẫn tinh thần. Hãy sống bình dị, trung thực với chính mình, bởi bình thường không chỉ là trạng thái của hạnh phúc, mà còn là sự tự do thực sự. Tự tin là sức mạnh, nhưng hãy tỉnh táo. Tự tin giúp bạn bước đi mạnh mẽ trong cuộc sống. Nhưng tự tin mù quáng mà không biết điều chỉnh có thể dẫn đến thất bại. Hãy tự tin, nhưng đồng thời mở lòng để học hỏi và thích nghi với thực tế. Sức khỏe là tài sản vô giá. Công danh lợi lộc không thể so sánh với sức khỏe. Nếu mất đi sức khỏe, bạn sẽ mất tất cả. Cuộc đời không phải là để lao vào công danh mà quên đi giá trị của bản thân. Hãy dành thời gian chăm sóc cơ thể, tâm trí và giữ cho mình một lối sống cân bằng. Đừng để lòng tham điều khiển cuộc đời bạn. Trong tâm trí, nếu bạn chỉ chứa đựng đố kỵ, hận thù hay tham vọng, những điều đó sẽ nuốt chửng tất cả ánh sáng và lòng khoan dung trong bạn. Một người sống với tâm hồn đen tối sẽ mãi luẩn quẩn trong bóng tối do chính mình tạo ra, oán trách thế giới và tự làm khổ bản thân. Ngược lại, nếu bạn dung chứa lòng thiện lương, sự khoan dung và lòng biết ơn, bạn sẽ thấy ánh sáng trong cuộc đời mình lan tỏa. Lòng cảm ơn và thiện ý sẽ mang lại sự bình an nội tại và giúp bạn trải nghiệm cuộc sống ở một cảnh giới cao hơn. Khi buông bỏ những tham vọng không cần thiết, bạn sẽ nhận ra sự giải thoát mỹ diệu đến nhường nào. Cuộc sống không phải là sự tích lũy vật chất. Nhiều người dành cả đời bôn ba để mưu cầu tiền tài, danh vọng, nhưng cuối cùng, tất cả chỉ còn lại hai bàn tay trắng. Thay vì đuổi theo những thứ không mang lại giá trị bền vững, hãy tập trung vào việc xây dựng một tâm hồn thiện lương, tràn ngập ánh mặt trời. Sống với lòng bao dung và sự giác ngộ. Khi đối diện với bất kỳ mâu thuẫn hay khó khăn nào, điều đầu tiên bạn nên làm là nhìn lại chính mình. Hãy tìm kiếm những thiếu sót của bản thân và không ngừng chỉnh sửa chúng. Đừng để những khuyết điểm của người khác làm bạn phiền lòng hay mất bình an. Tấm lòng rộng lớn và sự thấu hiểu sẽ giúp bạn hóa giải mọi điều không tốt. Khi trái tim bạn đủ bao dung để chứa đựng cả vũ trụ, bạn sẽ cảm nhận được sự hòa hợp giữa mình và thiên nhiên, giữa mình và vạn vật. Những thị phi, đúng sai, tranh chấp, được mất hay công danh lợi lộc rồi sẽ chỉ như một vở kịch thoáng qua. Quay đầu là bờ. Biển khổ của đời người là vô tận, nhưng quay đầu lại chính là bến bờ bình yên. Quay đầu không chỉ là dừng lại những việc làm sai trái mà còn là cơ hội để bạn nhận ra chính mình. Khi bạn không còn bị lôi cuốn bởi cám dỗ của tiền tài, danh vọng hay sắc đẹp, đó chính là lúc bạn tìm thấy bản ngã chân thật. Câu nói, chỉ cần quăng con dao đồ tể trong tâm đi thì thành Phật tức khắc hàm ý rằng sự giác ngộ bắt đầu từ việc dừng lại những điều ác, buông bỏ lòng tham và sống với tâm hồn trong sáng. Hãy lắng nghe lời khuyên của người già. Người già là những người đã trải qua nhiều thăng trầm. Những bài học và kinh nghiệm của họ là kho báu quý giá. Lời khuyên của họ không chỉ dựa trên sự từng trải mà còn xuất phát từ tình yêu thương và mong muốn bảo vệ bạn khỏi những sai lầm.
Tuy nhiên, người trẻ cần tiếp nhận với sự khách quan, biết lựa chọn những điều phù hợp để áp dụng vào hoàn cảnh của mình. Đó mới là cách để vừa tôn trọng kinh nghiệm, vừa giữ được tinh thần sáng tạo của tuổi trẻ. Hòa mình vào sự bao la của cuộc sống. Khi bạn học cách buông bỏ những điều nhỏ nhặt và tập trung vào sự rộng lớn của vũ trụ, bạn sẽ thấy tâm hồn mình an nhiên hơn. Không có mâu thuẫn nào đáng để bạn đánh đổi sự bình an nội tại. Những gì thuộc về vật chất hay danh vọng cũng chỉ là phù du. Điều quan trọng là bạn sống như thế nào để lòng luôn nhẹ nhõm và tâm hồn luôn thanh thản. Hãy sống giác ngộ, sống bao dung và biết lắng nghe. Cuộc đời bạn sẽ trở nên ý nghĩa và bình an khi bạn biết quay đầu trước những sai lầm, lắng nghe kinh nghiệm của những người đi trước và buông bỏ những điều không cần thiết. Đó chính là con đường dẫn đến sự tự do và hạnh phúc thật sự. Sống an yên giữa dòng đời biến động. Tuổi trẻ là giai đoạn năng động, sáng tạo và tràn đầy nhiệt huyết. Nhưng đôi khi, chính sự tự tin quá mức vào năng lực bản thân lại khiến người trẻ dễ bỏ qua những bài học quý giá từ người lớn tuổi. Người già, với sự từng trải và kinh nghiệm sâu sắc, chính là kho báu vô giá trong gia đình. Vai trò của họ không chỉ là chỗ dựa tinh thần, mà còn là nguồn tri thức giúp bù đắp những thiếu sót mà cuộc sống hiện đại khó mang lại. Biết cảm ơn những người lớn tuổi không chỉ mang lại phúc báo, mà còn giúp bạn nuôi dưỡng một tâm hồn rộng mở và thiện lành. Trong cuộc sống, đức hạnh là nền tảng để làm người. Người xưa nói, tài do đức dưỡng, trí do tâm sinh. Không có một trái tim biết cảm ơn và báo đáp, dù tài giỏi đến đâu cũng khó đạt được thành công bền vững. Lòng người hướng về bạn không chỉ bởi những gì bạn làm ra, mà còn bởi tấm lòng chân thành mà bạn trao đi. Khi bạn sống với sự chân thật và thiện lương, những gì thuộc về bạn sẽ đến như nước chảy xuôi dòng. Trách nhiệm bắt đầu từ chính mình. Gặp phải khó khăn hay thất bại, đừng vội trách trời, trách đất hay đổ lỗi cho người khác. Hãy tự nhìn nhận vấn đề từ bản thân. Mọi chuyện không như ý đôi khi chỉ bởi ta quá cố chấp trong tâm. Chỉ cần thay đổi cách nhìn, thay đổi tâm thái, ngoại cảnh sẽ chuyển hóa theo. Tâm thái quyết định tất cả, tướng do tâm sinh, cảnh tùy tâm chuyển. Đừng cố tìm cách biện minh hay ngụy biện cho sai lầm của mình. Thay vào đó, hãy hành động để thay đổi tình hình. Mọi khó khăn đều chứa đựng bài học nếu bạn biết nhìn nhận với tâm thế sẵn sàng học hỏi. Tấm lòng rộng mở, cuộc sống rộng rãi. Lòng bạn rộng, đường sẽ mở. Lòng bạn hẹp, mọi thứ sẽ bị bó buộc. Sự nhẫn nhịn không chỉ là đức tính cần thiết, mà còn là nghệ thuật sống. Một sự nhịn, 9 điều lành. Hãy học cách thích ứng với người khác, thay vì mong đợi người khác thay đổi vì mình. Thân thiện và giúp đỡ người khác, bạn sẽ nhận lại sự đối đãi tử tế và sự trợ giúp từ họ. Khi gặp những kẻ vô lý, sinh sự, hãy mỉm cười thay vì tranh cãi. Chân lý không cần chứng minh ngay lập tức, thời gian sẽ trả lời tất cả. Hãy giữ cho lòng mình trong sạch, vì trong sạch tự mình biết, ô uế tự mình hay. Học cách buông bỏ và sống đơn giản. Cuộc sống vốn dĩ không phức tạp, nhưng chính lòng tham và sự cố chấp của con người làm nó trở nên nặng nề. Những gì thuộc về bạn sẽ mãi là của bạn. Những gì không phải của bạn, dù có tranh giành đến cùng cũng chỉ phí công vô ích. Hãy đặt ra cho mình một chuẩn mực sống và giữ tâm mình thanh tịnh. Cuộc sống giản đơn không có nghĩa là buông bỏ tất cả, mà là làm đúng việc vào đúng thời điểm. Lúc làm việc thì chăm chỉ làm việc, lúc ăn cơm thì tận hưởng bữa ăn. Ngày nối tiếp ngày, tháng năm trôi qua, sự an yên nằm trong những khoảnh khắc nhỏ bé ấy. Biết ít chuyện, lòng thanh thản hơn. Người xưa nói, biết ít chuyện, phiền não sẽ ít. Biết nhiều chuyện, thị phi càng lắm. Đừng cố gắng biết quá nhiều thứ không cần thiết, cũng đừng tham gia vào những câu chuyện thị phi không có giá trị. Giữ lòng mình trong sạch, tâm hồn sẽ luôn thanh tịnh. Tâm là gốc rễ của mọi điều. Cuộc đời bạn sẽ phản ánh những gì bạn chứa trong tâm. Nếu tâm bạn đầy đố kỵ, tham lam, mưu mô, bạn sẽ mãi bị giam cầm trong bóng tối. Nhưng nếu trong tâm bạn có lòng thiện lương, sự khoan dung và lòng cảm ơn, bạn sẽ sống trong ánh sáng của bình an và niềm vui. Tâm sinh tướng, cảnh tùy tâm chuyển. Hãy chăm sóc tâm hồn như chăm sóc một khu vườn. Loại bỏ những cỏ dại của sân si, tưới tắm nó bằng sự yêu thương và lòng biết ơn. Cuộc sống bạn sẽ nở hoa, tràn đầy hương thơm của bình yên và hạnh phúc. Để video thêm phần ý nghĩa, các bạn hãy nhớ bấm like, đăng ký kênh và chia sẻ cho bạn bè nhé. Điều đó sẽ là động lực rất lớn để mình tiếp tục mang đến những câu chuyện hay và ý nghĩa hơn nữa.
Cảm ơn các bạn rất nhiều.